Anh em trồng hoa giấy chắc để ý kỹ sẽ thấy là cây hoa giấy có hoa ra đầy, mà coi kỹ thì màu sắc nó không được sắc sỡ đẹp đẽ. Có cây hoa nhìn ban đầu thì đẹp lắm, mà mình để nó 3 4 5 bữa 6 bữa là cây hoa giấy nó tàn, nó rụng. Vậy thì vấn đề không nằm ở giống mà nằm ở cách mình chăm lúc hoa chuẩn bị nở và cây hoa giấy đang nở nha. Hôm nay mình không nói lan man, mình sẽ chia sẻ từng bước cụ thể làm sao cho hoa giấy nở đồng loạt, giữ được lâu, màu sắc rực rỡ, áp dụng được cho cây hoa giấy trồng chậu, hoa giấy bonsai nha bà con. Tại sao cây hoa giấy dễ tàn nhạt màu? Cây hoa giấy là dòng hoa là chịu khắc khổ, càng chiều nó quá thì hoa nó càng xuống sức nha bà con. Ba cái sai phổ biến nhất là tưới nước ngày nào cũng tưới, bón phân liên tục, sợ cây thiếu chất nè ha. Thấy hoa nở là mình mua thuốc về mình xịt đủ thứ loại thuốc hết trơn á. Kết quả là hoa nó sẽ bung màu màu không bền, màu sắc nó mau bạc. Cánh hoa mỏng gặp nắng là nó sẽ bị rụng ra nha. Muốn hoa đẹp đẹp trước tiên phải giảm chăm lại, chăm đúng chỗ đúng lúc. Giai đoạn này là giai đoạn là nụ sắp lớn nha, và hoa nó sắp bung nè bà con. Nước nó là quyết định là 50% độ bền của hoa, cho nên mình tưới và phải đúng cách tưới cái nước sao cho đúng là không tưới theo giờ nè, thì mình tưới theo đất nha. Thấy mặt đất nó hơi khô, mình sờ vào đất nó còn thấy nó còn ẩm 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 mát mát là mình được nha. Mỗi lần tưới mình tưới vừa phải thôi, vừa đủ ẩm, nó sẽ hoa nó sẽ là được nở chậm nè, rải nè, cánh nó sẽ dày lên mà giữ được màu sắc rực rỡ. Hoa mà bị tưới dư nước mình nhìn thấy là nó rất là bung mau lẹ nè, màu sắc nó nhợt nè, hoa nó mà tàn sớm. Tiếp theo là chuyện bón phân mình thấy vậy mà không phải vậy nha. Có cây nhìn hoa nó thấy nhỏ nhỏ đó, mà nhiều người nói bón thêm đi cho nó mập thì mình cũng từng làm như vậy mà mình càng bón là mình thấy cây lá nó càng lên nhiều hơn thôi, hoa thì cũng mất tiêu cho nè. Từ đó về sau có hoa là mình bớt phân lại nha. Mình chỉ cho cây ăn lân với kali nhẹ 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 thôi, vài 3 4 ngày mình cho ăn cử nhẹ nhẹ nhẹ, mình pha nước mình tưới thôi đó. Và xịt phân mình đừng có tham. Cái này mình nói thiệt nhiều người bị lắm mà không để ý thấy người ta xịt phân này đẹp cái mình đi mua về xịt thêm nhiều loại tùm lum hết trơn khác nhau mình xịt cho chắc ăn nó là hại cây nha. Mà qua thế thì không thấy đâu mà nó rụng hết trơn xịt nặng là rụng một cái mình chuẩn bị rồi, sau này mình rút ra là xịt ít, mà xịt đều xịt nhiều mà còn hên xui nữa. Bởi vậy giai đoạn này mình hoa nở là mình xịt 50% liều thôi. Có nhiều loại xịt phân bón nha, và còn có thể ra tiệm bao giờ giật mua vậy mà xịt. Rồi giai đoạn này mình không được xịt theo đúng liều nha, mình nhắc kỹ là mình xịt 50% thôi. Mình xịt theo 7 đến 10 ngày mình xịt một lần thôi. Mình nhìn thấy vậy có hoa nhiều đẹp gì đó mà nhìn ngon lành lắm mà tự nhiên mình thấy cánh hoa nó bị lấm tấm rồi tàn xốm mình soi kỹ mình mới thấy là con bọ chỉ nó nhỏ xíu nó chích vô cánh hoa lúc mình không hay thì từ đó cứ tới cử là mình phải phòng trước nha. Cứ đợi thấy rụng là mình trễ qua hết trơn rồi. Bởi vậy mình phải coi và phòng ngừa nấm bệnh nha. Nấm bệnh nó cũng ảnh hưởng đó tới bông. Nắng là thứ không thể thiếu cho cây hoa giấy nha. Mình để trong mát thì hoa nó hiền nó không có bung luôn. Mình phải dời ra nắng, đặc biệt cái hoa giấy rất là ưa nắng, mình cần phải phơi nắng đầy đủ 8 tiếng trên ngày nha. Như vậy hoa nó mới được đẹp. Nếu thiếu nắng thì là hoa nó sẽ nhạt nè, ít lớp cánh nè. Nếu đủ nắng hoa nó sẽ dày lên, màu nó gắt, nhìn là mê liền. Nắng nhiều tự nhiên màu hoa giấy nó lên đậm rõ đẹp, rất là đẹp. Hoa giấy là vậy đó, càng nắng nhiều là hoa nó càng dữ nha. Mình chăm sóc hoa giấy nhiều mình hiểu là hoa đẹp là không phải là do mình làm nhiều mà là do mình biết dừng đúng lúc.
xem tình hình cây như thế nào mà mình chăm sóc nha. Mình chăm sóc theo thời điểm, bới tưới nước đi, bớt bón luôn và bớt lo á, hoa nó sẽ tự nở đẹp à. Cây hoa giấy á, không cần chăm sóc nhiều kỹ quá đâu. Như anh em để ý á, là thấy hay á, cái mình chia sẻ á, thì cho mình một like nha và theo dõi kênh nha. Chúc mọi người một ngày vui vẻ.